Mai chúng ta lên thành phố kiếm tiền nhé em. Bố mẹ Mimi đi vào sáng sớm lúc Mimi còn đang ngủ. Bố mẹ đừng bỏ con một mình mà. Do bà đã lớn tuổi nên Mimi phải làm tất cả mọi thứ. Mimi sẽ đào khoai tây và mang đem đi bán ở chợ. Vì trời mưa và khoai tây quá nặng nên Mimi đã bị ngã. Mimi ngồi nhặt từng củ khoai tây đã bị rơi xuống đường. Ngồi cả mấy tiếng mà Mimi vẫn chưa bán được củ khoai tây nào. Vì không bán được nên Mimi đã mang hết về nhà. Về nhà Mimi phải nấu ăn luôn vì bà Mimi không được khỏe. Đến giờ ăn rồi bà ơi. Con ngoan quá Mimi. Mimi nhớ bố mẹ và sẽ cố gắng nghe lời bố mẹ đã dặn.